Chúng tôi đã chơi bóng ngày hôm qua. We played soccer yesterday. We played soccer yesterday. Hãy giữ phòng của bạn thật sạch. Keep your room clean. Keep your room clean. Bạn có thể gọi cho mình tối nay được không? Will you please call me this evening? Will you please call me this evening? Tôi nghĩ là chúng ta nên chờ thêm 30 phút nữa. I think we had better wait another 30 minutes. I think we had better wait another 30 minutes. Làm ơn lấy một cái. Please take one. Please take one. Anh ấy đã quyết định ra nước ngoài. He decided to go abroad. He decided to go abroad. Cô ấy chạy nhanh hơn tôi. She runs faster than I do. She runs faster than I do. Tôi không thể ngủ. I can't sleep. I can't sleep. Đừng hỏi mượn tiền tôi. Don't ask me for money. Don't ask me for money. Bạn có thể học tại đây. You can study here. You can study here. Chiếc áo này làm từ cốt tông. This blouse is cotton. This blouse is cotton. Tom thích bơi lội. Tom likes swimming. Tom likes swimming. Anh ấy đã phải bật cười. He laughed in spite of himself. He laughed in spite of himself. Đến lượt bạn hát. It's your turn to sing. It's your turn to sing. Tôi bị cảm cúm. I've caught a cold. I've caught a cold. Tôi đã giảm một ít cân. I've lost a little weight. I've lost a little weight. Anh tôi làm việc ở một ngân hàng. My brother works in a bank. My brother works in a bank. Anh ấy chơi tennis. He played tennis. He played tennis. Tôi không phải là sinh viên. I'm not a student. I'm not a student. Yên lặng nào, không thì em bé sẽ tỉnh giấc mất. Be quiet or the baby will wake up. Be quiet or the baby will wake up. Tôi biết cô ấy đang ngủ. I know she is sleeping. I know she is sleeping. Ngày mai mình bận. I'll be busy tomorrow. I'll be busy tomorrow. Điện thoại đã reo vài lần. The telephone rang several times. The telephone rang several times. Tôi học hỏi được rất nhiều từ anh ấy. I learned a lot from him. I learned a lot from him. Chúng làm từ gì vậy? What are they made of? What are they made of? Cô ấy chơi guitar. She plays the guitar. She plays the guitar. Xin lỗi, tôi làm rơi con dao. I'm sorry, I dropped my knife. I'm sorry, I dropped my knife. Tớ thường xuyên đi bộ tới trường. I usually walk to school.
I usually walk to school. Bên ngoài trời có vẻ ấm. It seems warm outside. It seems warm outside. Chúng tôi phụ thuộc vào bạn. We depend on you. We depend on you. Anh ấy muốn gặp lại chúng ta. He wants to see us again. He wants to see us again. Anh cứ làm điều anh thích đi. Do as you like. Do as you like. Cô ấy đã từ chối lời cầu hôn của tôi. She rejected my proposal. She rejected my proposal. Vợ tôi cũng sẽ rất vui khi được gặp bạn. My wife will be glad to see you too. My wife will be glad to see you too. Gia đình tôi đến Ý hàng năm. My family goes to Italy every year. My family goes to Italy every year. Đừng sợ mắc lỗi khi nói tiếng Anh. Don't be afraid to make mistakes when speaking English. Don't be afraid to make mistakes when speaking English. Tôi sẽ hộ tống bạn. I will accompany you. I will accompany you. Bạn nói về cái gì vậy? What did you talk about? What did you talk about? Chúng tôi sẽ không bao giờ đồng ý. We will never agree. We will never agree. Chiếc đàn piano này rất đắt đỏ. A piano is expensive. A piano is expensive. Chúng ta sẽ ăn ở đâu? Where will we eat? Where will we eat? Mời đi theo tôi. Please follow me. Please follow me. Bạn thích thứ nào hơn? Táo hay chuối? Which do you prefer, apples or bananas? Which do you prefer, apples or bananas? Tôi bị nhức đầu. I have a headache. I have a headache. Tôi không thể chịu được tiếng ồn. I can't stand the noise. I can't stand the noise. Du khách có lẽ sẽ không được cho các con vật ăn. Visitors may not feed the animals. Visitors may not feed the animals. Anh ấy là bạn của ai vậy? Whose friend is he? Whose friend is he? Mùa đông ở New York có thể rất lạnh. Winter in New York can be very cold. Winter in New York can be very cold. Anh ấy là đội trưởng của nhóm. He is the captain of the team. He is the captain of the team. Tay anh ấy không có gì. His hands were empty. His hands were empty. Tôi không thể đứng dậy. I can't stand up. I can't stand up. Đang thiếu một cái nĩa. There is a fork missing. There is a fork missing. Bạn không khát sao? Aren't you thirsty? Aren't you thirsty? Còn ghế trống nào không? Are seats available? Are seats available? Đây là ngày mùng 3 tháng 10. It's the 3rd of October. It's the 3rd of October. Bạn có thể tặng cuốn sách cho bất cứ ai muốn có nó.
You may give the book to whoever wants it. You may give the book to whoever wants it. Bạn đã để đèn của bạn sáng. You left your lights on. You left your lights on. Họ đã quên khóa cửa. They forgot to lock the door. They forgot to lock the door. Tôi đã cảm thấy rất hạnh phúc. I felt very happy. I felt very happy. Rốt cuộc thì cậu đã sai. You were wrong after all. You were wrong after all. Tôi đã không tham gia vào cuộc trò chuyện. I didn't take part in the conversation. I didn't take part in the conversation. Tôi thích anh chàng đó. I like that young man. I like that young man. Cuốn sách này có vẻ thú vị đấy. This book seemed interesting. This book seemed interesting. Hôm qua tôi đã giúp anh ta. I helped him yesterday. I helped him yesterday. Bạn đã bao giờ thấy gấu trúc chưa? Have you ever seen a panda? Have you ever seen a panda? Từ đây đến trường là một chặng đường dài. It's a long way from here to school. It's a long way from here to school. Tôi nghĩ vậy. I think so. I think so. Tôi không biết ai trong số họ cả. I know none of them. I know none of them. Tớ sẽ đưa nó cho cậu. I will give it to you. I will give it to you. Tôi đã làm mất cây bút của mình rồi. I had lost my pen. I had lost my pen. Tớ tự hào về cậu. I'm proud of you. I'm proud of you. Chú tôi đã khiến tôi trở thành con người như ngày nay. My uncle has made me what I am today. My uncle has made me what I am today. Anh ấy đã chạy vào phòng. He ran into the room. He ran into the room. Đây là nhà của họ. This is their house. This is their house. Anh có thể lại chậm hơn được không? Could you drive more slowly? Could you drive more slowly? Tôi muốn có một cuốn từ điển tốt. I want a good dictionary. I want a good dictionary. Anh ấy đã giải thích vấn đề đó với tôi. He explained the matter to me. He explained the matter to me. Ông có khả năng dạy tiếng Pháp. He is capable of teaching French. He is capable of teaching French. Tôi đã mua nó. I bought it. I bought it. Rõ ràng là anh ấy sai. Obviously, he is wrong. Obviously, he is wrong. Phanh không hoạt động. The brake didn't work. The brake didn't work. Chúng thật đẹp. They are pretty. They are pretty. Bạn không trẻ hơn tôi đâu. You are no younger than I am. You are no younger than I am. Cái cà vạt này bao nhiêu tiền?
How much is this tie? How much is this tie? Anh ấy vẫn thường viết thư cho tôi. He still writes to me from time to time. He still writes to me from time to time. Bạn có biết lý do không? Do you know the reason? Do you know the reason? Túi này của ai? Whose bag is this? Whose bag is this? Tôi thật là đen đủi. How unlucky I am. How unlucky I am. Tôi đi dạo trong công viên. I went for a walk in the park. I went for a walk in the park. Bạn có bao nhiêu quyển sách? How many books do you have? How many books do you have? Các cô gái bắt đầu cười. The girls began to laugh. The girls began to laugh. Cô ấy có cái gì vậy? What does she have? What does she have? Máy bay bị trễ do thời tiết xấu. Due to bad weather, the plane was late. Due to bad weather, the plane was late. Anh muốn cưới em. I want to marry you. I want to marry you. Anh ấy bấm chuông. He rang the doorbell. He rang the doorbell. Để tớ xử lý việc này. Let me handle this. Let me handle this. Tôi không thường ở nhà vào ngày Chủ nhật. I'm not always at home on Sundays. I'm not always at home on Sundays. Chúng tôi đã hoàn thành phần việc của mình. We've already done our work. We've already done our work. Những quả nho này đã chín. These grapes are ripe. These grapes are ripe. Hôm qua bạn có vui không? Did you have a good time yesterday? Did you have a good time yesterday? Đó không phải là lỗi của tớ. It's not my fault. It's not my fault. Bạn đã nhìn thấy người phụ nữ ở đâu? Where did you see the woman? Where did you see the woman? Bạn có muốn ngồi xuống không? Do you want to sit down? Do you want to sit down? Chúng tôi không biết phải làm gì. We didn't know what to do. We didn't know what to do. Phòng vệ sinh ở đâu ạ? Where's the restroom? Where's the restroom? Anh ấy đã phá vỡ kỷ lục thế giới. He broke the world record. He broke the world record. Khi tôi đến đó, cửa hàng đã đóng cửa. The shop was closed when I went there. The shop was closed when I went there. Bạn có muốn ăn thêm một quả táo không? Would you like another apple? Would you like another apple? Trời mưa nặng hạt suốt cả ngày. It rained hard all day. It rained hard all day. Có giờ giới nghiêm không? Is there a curfew? Is there a curfew? Hãy nghe điện thoại đi. Answer the phone. Answer the phone. Tôi nghe ai đó đang gọi tên mình. I heard someone calling my name. I heard someone calling my name.
Không quan trọng việc anh ấy đến từ đâu. It doesn't matter where he comes from. It doesn't matter where he comes from. Tôi sẽ gọi lại sau. I'll call again later. I'll call again later. Trong hai câu trả lời, chỉ có một câu đúng. One of these two answers is right. One of these two answers is right. Mình rất vui. I'm so happy. I'm so happy. Anh ấy đã hết tiền rồi. He ran out of money. He ran out of money. Tôi thích trò chơi điện tử. I play video games. I play video games. Đa số mọi người đã bỏ phiếu chống lại dự luật. A majority voted against the bill. A majority voted against the bill. Mình phải vào thăm bạn trong bệnh viện. I must visit my friend in the hospital. I must visit my friend in the hospital. Xin cảm ơn bạn trước. Thank you in advance. Thank you in advance. Tom thích chơi bóng chày. Tom likes to play baseball. Tom likes to play baseball. Nhân tiện, bạn đến từ đâu? By the way, where are you from? By the way, where are you from? Chúng tôi là những người đến đầu tiên. We are the first to arrive. We are the first to arrive. Bạn đang làm việc à? Are you working? Are you working? Anh ấy giỏi lái xe. He is good at driving. He is good at driving. Nó giống như là tuyết vậy. It looks like snow. It looks like snow. Anh ấy ở ngay sau tôi. He was just behind me. He was just behind me. Bố tôi khăng khăng rằng chúng tôi nên đi. My father insisted that we should go. My father insisted that we should go. Anh dùng mật ong thay cho đường. He uses honey instead of sugar. He uses honey instead of sugar. Anh định làm gì vậy? What are you going to do? What are you going to do? Cảm ơn anh vì ngày hôm nay. Thank you for today. Thank you for today. Nước tắm của con đã được rồi đó. Your bath is ready. Your bath is ready. Tôi ước tôi kiếm được nhiều tiền hơn. I wish I earned more money. I wish I earned more money. Hiện tại bạn có bận không? Are you busy now? Are you busy now? Một con muỗi vừa mới cắn tôi. A mosquito just bit me. A mosquito just bit me. Đây là cửa tự động. This is an automatic door. This is an automatic door. Bạn đã từng đến Canada bao giờ chưa? Have you ever been to Canada? Have you ever been to Canada? Tôi đợi cô ấy lâu rồi. I waited for her for a long time. I waited for her for a long time. Chiếc mũ này là của tôi.
This hat is mine. This hat is mine. Đừng nói nữa. Shut your mouth. Shut your mouth. Anh trai tôi chết trong một tai nạn giao thông. My brother was killed in a traffic accident. My brother was killed in a traffic accident. Cho tôi xem chiếc máy ảnh khác đi. Show me another camera. Show me another camera. Anh cảm thấy đói. I felt hungry. I felt hungry. Cậu có thể đón tớ tại nhà ga không? Can you pick me up at the station? Can you pick me up at the station? Tại sao bạn lại đến muộn thế? Why are you so late? Why are you so late? Thằng nhóc ấy là một cậu bé tốt bụng. He is a kind boy. He is a kind boy. Anh ấy trồng lúa. He grows rice. He grows rice. Hãy theo gương của anh ấy. Follow his example. Follow his example. Tôi thường tắm trước khi đi ngủ. I usually take a bath before going to bed. I usually take a bath before going to bed. Cơn đau ngày càng tệ hơn. The pain is getting worse. The pain is getting worse. Những sản phẩm này bán rất chạy. These products are selling like hotcakes. These products are selling like hotcakes. Bạn có thể mang cho tôi một chiếc gối và một cái chăn không? Làm ơn. Could you bring me a pillow and blanket, please? Could you bring me a pillow and blanket, please? Nó có vẻ thơm ngon. It smells delicious. It smells delicious. Tôi có nhiều người bạn ở nước ngoài. I have many friends in foreign countries. I have many friends in foreign countries. Cô bé giống mẹ mình. The girl resembled her mother. The girl resembled her mother. Tôi đến vừa kịp lúc cho chuyến bay. I arrived just in time for the plane. I arrived just in time for the plane. Có cái gì trong chiếc hộp vậy? What's in the box? What's in the box? Ông ấy nói tiếng Pháp. He speaks French. He speaks French. Mình cũng thích bánh ngọt. I also like cake. I also like cake. Cô thường chơi tennis khi nào? When do you play tennis? When do you play tennis? Anh ấy phát cuồng vì bóng chày. He is crazy about baseball. He is crazy about baseball. Không có hy vọng thành công nào. There is no hope of success. There is no hope of success. Tôi đã gặp anh ấy vài lần. I've met him on several occasions. I've met him on several occasions. Tính cách của tôi rất thoải mái. I'm easygoing. I'm easygoing. Hãy chọn giữa hai thứ này. Choose between these two. Choose between these two. Đừng tắt đèn. Don't turn off the light.
Don't turn off the light. Một vài cậu bé vào lớp học. Some boys came into the classroom. Some boys came into the classroom. Cậu ấy rất trẻ. He is very young. He is very young. Anh ấy có phải là giáo viên không? Is he a teacher? Is he a teacher? Tôi phải về nhà trong tuần này. I must return home within a week. I must return home within a week. Tòa nhà này được xây vào năm 1960. The building was built in 1960. The building was built in 1960. Ăn mọi thứ. Eat everything. Eat everything. Hôm nay thật quá nóng. It's awfully hot today. It's awfully hot today. Bạn có gặp anh ấy thường xuyên không? Do you see him often? Do you see him often? Bạn hoàn toàn đúng. You are absolutely right. You are absolutely right. Căn phòng này là của ai? Whose room is this? Whose room is this? Một tài xế đang ngủ trong xe hơi. A driver was sleeping in the car. A driver was sleeping in the car. Hòn đảo này nóng quanh năm. The island is warm all year. The island is warm all year. Cô ấy sống khá gần đây. She lives quite close by. She lives quite close by. Tôi thích đi du lịch một mình. I like to travel by myself. I like to travel by myself. Miếng bọt biển hút nước. A sponge absorbs water. A sponge absorbs water. Tom đang rất háo hức mua chiếc xe hơi mới. Tom is eager to buy a new car. Tom is eager to buy a new car. Anh ấy có đúng không? Is he right? Is he right? Anh ấy đến một lần một tuần. He comes round once a week. He comes round once a week. Từ đây đến đó bao xa? How far is it from here? How far is it from here? Anh trai tôi gửi lời hỏi thăm đến anh. My brother sends you his regards. My brother sends you his regards. Tôi mới chỉ bắt đầu. I'm just beginning. I'm just beginning. Những học sinh giỏi, học tập rất chăm chỉ. Good students study hard. Good students study hard. Tôi sẽ kê đơn cho anh. I'll give you a prescription. I'll give you a prescription. Hôm qua bạn bận à? Were you busy yesterday? Were you busy yesterday? Hãy giữ lấy dây thừng. Hold on to the rope. Hold on to the rope. Tôi đang đợi xe buýt. I'm waiting for the bus. I'm waiting for the bus. Phô mai được làm từ sữa. Cheese is made from milk.
Cheese is made from milk. Tôi đã nhận được thư của bạn. I received your letter. I received your letter. Chúng tôi đã ăn vào buổi trưa. We had lunch at noon. We had lunch at noon. Cậu bé đã bỏ chạy. The boy ran away. The boy ran away. Anh ấy đã dừng lại để nói chuyện với họ. He stopped to talk to them. He stopped to talk to them. Bạn và tôi có điểm chung đấy. You and I have something in common. You and I have something in common. Anh ấy đã nói gì? What did he say? What did he say? Có gì trong cái hộp này? What is in this box? What is in this box? Học tiếng Anh rất khó. English is difficult to learn. English is difficult to learn. Tôi mong được gặp bác sĩ sớm. I'd like to see the doctor soon. I'd like to see the doctor soon. Giày của ai vậy? Whose shoes are these? Whose shoes are these? Chúng tôi nhìn thấy những đám mây ở trên núi. We saw clouds above the mountain. We saw clouds above the mountain. Bạn đang làm gì đấy? What are you doing? What are you doing? Tôi không thích chiếc đồng hồ này. I don't like this watch. I don't like this watch. Cuốn sách này không hề đáng đọc. This book isn't worth reading. This book isn't worth reading. Tớ đã làm khuỷu tay mình bị thương. I hurt my elbow. I hurt my elbow. Đêm hôm đó rất tối. It was a dark night. It was a dark night. Tôi không thể ngừng cười. I can't stop laughing. I can't stop laughing. Anh ấy nổi tiếng đối với chúng ta. He is popular among us. He is popular among us. Cô ấy nói với tôi rằng cô ấy biết anh trai tôi. She told me she knew my brother. She told me she knew my brother. Anh ấy có một cái đồng hồ đắt tiền. He has a very expensive watch. He has a very expensive watch. Ngày mai là ngày nghỉ của tôi. Tomorrow is my day off. Tomorrow is my day off. Bạn đã ở đâu cả tuần nay vậy? Where have you been this week? Where have you been this week? Chiếc hộp được làm bằng gỗ. The box is made of wood. The box is made of wood. Bạn có thể vui lòng viết tên tại đây không? Would you please write your name here? Would you please write your name here? Tớ bắt đầu nhớ nó rồi. I am beginning to remember it. I am beginning to remember it. Tom đã bị ốm liệt giường vào Chủ nhật tuần trước. Tom was sick in bed last Sunday. Tom was sick in bed last Sunday. Giấc mơ của bạn đã thành hiện thực. Your dreams have come true. Your dreams have come true.
Họ đang nghe đài. They were listening to the radio. They were listening to the radio. Anh ấy sinh ra ở châu Phi. He was born in Africa. He was born in Africa. Anh ấy đã khuyên cô ta bỏ rượu. He advised her to stop drinking. He advised her to stop drinking. Họ có tiết tiếng Anh 3 lần một tuần. They have English lessons 3 times a week. They have English lessons 3 times a week. Đừng đổi ý. Don't change your mind. Don't change your mind. Anh ấy cưới chị của cô ấy. He was married to her sister. He was married to her sister. Tại sao nó lại nóng như thế? Why is it so hot? Why is it so hot? Cuốn tiểu thuyết này thật khó hiểu. This novel is difficult to understand. This novel is difficult to understand. Anh có gì đấy? What do you have? What do you have? Tối nay em không muốn ăn ở ngoài. I don't feel like eating out this evening. I don't feel like eating out this evening. Kể cho tớ nghe về điều đó đi. Tell me about it. Tell me about it. Anh sẽ sớm thích ứng với cuộc sống mới này thôi. You will soon adapt yourself to this new life. You will soon adapt yourself to this new life. Tôi bị dị ứng với sữa. I have an allergy to milk. I have an allergy to milk. Ở đây có 5 cái bút chì. There are 5 pencils here. There are 5 pencils here. Tôi đã đi tìm chìa khóa. I looked for the key. I looked for the key. Chúng ta nên đi đâu đây? Where should we go? Where should we go? Cậu sẽ không bao giờ nhận ra mình đã trải qua những gì. You will never realize what I went through. You will never realize what I went through. Bông hoa này đẹp đúng không? This flower is beautiful, isn't it? This flower is beautiful, isn't it? Tôi ngày nào cũng về nhà sớm. I go home early every day. I go home early every day. Tôi quen với khí hậu lạnh. I am accustomed to cold weather. I am accustomed to cold weather. Tôi có cuộc hẹn với anh ấy lúc 6 giờ. I have an appointment with him at 6. I have an appointment with him at 6. Vui lòng cho biết tên và địa chỉ. Name and address, please. Name and address, please. Cửa hàng đó có rất nhiều khách hàng. That shop has many customers. That shop has many customers. Tôi muốn có một chiếc cà vạt để mặc với bộ com lê này. I want a tie to go with this suit. I want a tie to go with this suit. Làm ơn bật tivi lên. Please turn on the TV. Please turn on the TV. Cậu có thể giúp tớ không? Can you help me? Can you help me?
Bạn nên làm theo lời khuyên của bác sĩ. You should follow your doctor's advice. You should follow your doctor's advice. Sách của cô ấy bán khá tốt. Her books sell pretty well. Her books sell pretty well. Cậu bé thừa nhận đã nói dối. The boy acknowledged having lied. The boy acknowledged having lied. Tớ đang học nhạc. I'm learning music. I'm learning music. Cô ấy du lịch vòng quanh thế giới. She traveled all over the world. She traveled all over the world. Chị tôi học piano 2 buổi mỗi tuần. My sister takes piano lessons twice a week. My sister takes piano lessons twice a week. Cô ấy vừa bước sang tuổi 12. She has just turned 12. She has just turned 12. Anh ấy luôn tử tế với tôi. He's always been kind to me. He's always been kind to me. Anh ấy đã trở về Hà Lan vào tháng 6. He returned from Holland in June. He returned from Holland in June. Dù em đi đâu, anh cũng sẽ theo em. No matter where you go, I'll follow you. No matter where you go, I'll follow you. Tất cả những bông hoa trong vườn đều có màu vàng. All the flowers in the garden are yellow. All the flowers in the garden are yellow. Cô ấy là người phụ nữ giàu có. She is a wealthy woman. She is a wealthy woman. Bạn có thích mèo đen không? Do you like black cats? Do you like black cats? Cái bánh này ngọt. This cake is sweet. This cake is sweet. Anh ta quen biết rất nhiều người. He knows a lot of people. He knows a lot of people. Tôi đang đói khủng khiếp. I am terribly hungry. I am terribly hungry. Nếu muốn thì anh đi đi. You can go if you want to. You can go if you want to. Anh ấy đã chạy nhanh hết mức có thể. He ran as fast as he could. He ran as fast as he could. Không phải tất cả chúng ta đều có thể nói tiếng Anh. Not all of us can speak English. Not all of us can speak English. Cô ấy thích cam. She likes oranges. She likes oranges. Điều đó phụ thuộc vào bạn. It's up to you. It's up to you. Một cơn gió mạnh đã thổi qua. A strong wind was blowing. A strong wind was blowing. Hãy đợi ngoài phòng một lát. Wait for a moment outside the room. Wait for a moment outside the room. Cô ấy đã nói như chưa từng có chuyện gì xảy ra. She spoke as though nothing had happened. She spoke as though nothing had happened. Tôi sẽ đến bên bạn ngay đây. I'll be with you in a second. I'll be with you in a second. Cháu muốn uống một ít nước. I want some water. I want some water. Câu trả lời của anh ấy khác tôi.
His answer is different from mine. His answer is different from mine. Cậu phải chú ý tới anh ấy. You must pay attention to him. You must pay attention to him. Bạn hiểu khá rõ về sumo nhỉ? You know quite a lot about sumo. You know quite a lot about sumo. Đừng để cửa sổ mở. Don't leave the window open. Don't leave the window open. Tôi để quyển từ điển của mình ở nhà dưới. I left my dictionary downstairs. I left my dictionary downstairs. Anh ấy đang ăn. He is eating. He is eating. Chuyến tàu ấy đã rất đông. The train was crowded. The train was crowded. Sao anh lại nói như vậy? Why do you say that? Why do you say that? Tôi phải đi bây giờ. I have to go now. I have to go now. Châu Á rộng hơn châu Úc nhiều. Asia is much larger than Australia. Asia is much larger than Australia. Cô ấy cũng không hiểu tôi. She doesn't understand me either. She doesn't understand me either. Tính cả tôi vào nhé. Count me in. Count me in. Ngày mai tuyết sẽ rơi. It'll snow tomorrow. It'll snow tomorrow. Tôi muốn gửi thư này đến Nhật Bản. I want to send this letter to Japan. I want to send this letter to Japan. Vợ tôi đang chuẩn bị bữa tối ngay lúc này. My wife is preparing dinner right now. My wife is preparing dinner right now. Anh ấy đã trở về từ Mỹ. He came back from America. He came back from America. Cứ lấy thứ gì bạn muốn. Take anything you want. Take anything you want. Anh ấy đã rất vui. He was very happy. He was very happy. Anh ấy đã dừng xe lại. He stopped the car. He stopped the car. Bữa tối sẽ được phục vụ lúc mấy giờ? What time will dinner be served? What time will dinner be served? Anh ấy đã mang theo một túi đầy táo. He carried a bag full of apples. He carried a bag full of apples. Bạn đã đọc xong cuốn tiểu thuyết đó chưa? Have you finished reading the novel? Have you finished reading the novel? Mục tiêu của anh ấy là trở thành một bác sĩ. His aim is to become a doctor. His aim is to become a doctor. Cậu bé cố gắng di chuyển cái ghế sofa nặng. The boy tried moving the heavy sofa. The boy tried moving the heavy sofa. Nghe nói rằng anh ta là một bác sĩ giỏi. He is said to be a good doctor. He is said to be a good doctor. Đây là một quyển sách cũ. This is a very old book. This is a very old book. Ai đã vẽ những bức tranh này? Who painted these pictures?
Who painted these pictures? Bố tôi bận. My father was busy. My father was busy. Chúng tôi đã chuyển đến một ngôi nhà mới. We moved into a new house. We moved into a new house. Xin hãy nhắm mắt lại. Close your eyes, please. Close your eyes, please. Anh ấy bơi rất giỏi. He can swim well. He can swim well. Tôi khá là chắc chắn. I am pretty sure. I am pretty sure. Những cuốn sách là của họ. Those are their books. Those are their books. Tôi bị nhức đầu kinh khủng. I have a bad headache. I have a bad headache. Tôi có thể cưỡi ngựa. I can ride a horse. I can ride a horse. Nhiều người bị lừa bởi quảng cáo. Many people were deceived by the advertisement. Many people were deceived by the advertisement. Tôi rất bận. I'm very busy. I'm very busy. Cổng vào bảo tàng ở đâu vậy? Where is the entrance to the museum? Where is the entrance to the museum? Anh ấy tức giận. He got angry. He got angry. Những cuốn sách này là của chúng tôi. These books are ours. These books are ours. Thời tiết ở New York thế nào? How's the weather in New York? How's the weather in New York? Bây giờ chị mệt rồi. I'm tired now. I'm tired now. Con mèo rất dễ thương. The cat is very cute. The cat is very cute. Bạn có nghe thấy ai đó đang bấm chuông không? Did you hear someone ring the doorbell? Did you hear someone ring the doorbell? Ai sẽ chăm sóc con chó của bạn? Who will look after your dog? Who will look after your dog? Anh ta là một người đàn ông nguy hiểm. He is very a dangerous man. He is very a dangerous man. Bạn đến đó lúc mấy giờ? What time did you arrive there? What time did you arrive there? Này, cậu đang đi đâu đấy? Hey, where are you going? Hey, where are you going? Hãy cùng kết thúc nó ngay. Let's finish it right away. Let's finish it right away. Tôi ước là tôi có thể. I wish I could. I wish I could. Anh ấy dậy sớm hơn bình thường. He got up earlier than usual. He got up earlier than usual. Tôi đã vặn tay nắm cửa rồi. I turned the doorknob. I turned the doorknob. Tôi không thể đi. Và tôi cũng không muốn đi. I can't go, nor do I want to. I can't go, nor do I want to. Bạn đi xe buýt đến trường à? Do you go to school by bus? Do you go to school by bus? Ngày mai mấy giờ chúng ta khởi hành?
What time do we leave tomorrow? What time do we leave tomorrow? Cô ta đến cùng với anh ấy à? Did she come with him? Did she come with him? Tớ muốn gặp em gái của cậu. I'd like to see your sister. I'd like to see your sister. Hãy đến nhà tôi vào chiều nay nhé. Come to my house this afternoon. Come to my house this afternoon. Tôi muốn ăn gì đó. I want to eat something. I want to eat something. Tôi đã không vượt qua được các bài kiểm tra. I failed the tests. I failed the tests. Ông ấy đã được bầu làm tổng thống. He was elected president. He was elected president. Tôi có thể gọt quả táo. I can peel an apple. I can peel an apple. Bạn trông có vẻ mệt mỏi. You look sick. You look sick. Tôi đến từ Tokyo. I'm from Tokyo. I'm from Tokyo. Tôi muốn khóc quá. I felt like crying. I felt like crying. Nhân tiện, chiều nay bạn có rảnh không? By the way, are you free this afternoon? By the way, are you free this afternoon? Tôi có một con chó màu đen trắng. I have a black and white dog. I have a black and white dog. Tối qua bạn có ra ngoài không? Were you out last night? Were you out last night? Cô ấy đã quyết định không tham dự cuộc họp. She decided not to attend the meeting. She decided not to attend the meeting. Để tôi đi một mình. Let me go alone. Let me go alone. Làm ơn, hãy nhanh tay lên. Please do it quickly. Please do it quickly. Ở đây nóng thật. It's very hot here. It's very hot here. Kiểu váy này đang là mốt hiện nay. That kind of dress is now in fashion. That kind of dress is now in fashion. Tại sao anh làm như thế? Why did you do that? Why did you do that? Điều gì sẽ xảy ra? What would happen? What would happen? Anh ấy đã học được 2 tiếng rồi. He has been studying for 2 hours. He has been studying for 2 hours. Bạn sẽ có cái gì vậy? What are you going to have? What are you going to have? Tôi cần một chiếc xe đạp mới. I need a new bicycle. I need a new bicycle. Xin lỗi, nhưng tôi có thể mở cửa sổ không? Excuse me, but may I open the window? Excuse me, but may I open the window? Anh có hút thuốc không? Do you smoke? Do you smoke? Anh ấy đã nhận việc. He accepted the job. He accepted the job. Anh ấy vẫn chưa trả lời câu hỏi của tôi. He didn't answer my question. He didn't answer my question.
Chiều hôm qua anh ấy bận. He was busy yesterday afternoon. He was busy yesterday afternoon. Tôi cần chợp mắt một lúc. I need to get some sleep. I need to get some sleep. Tớ không biết bơi. I can't swim. I can't swim. Em gọi cho cô ấy chưa? Have you called her yet? Have you called her yet? Anh ấy đã hứa nhưng lại không đến. He promised to come, but he didn't come. He promised to come, but he didn't come. Tôi vẫn chưa hoàn thành bài tập về nhà của mình. I haven't finished my homework yet. I haven't finished my homework yet. Anh ấy không nói gì cả. He didn't say a word. He didn't say a word. Ớt làm cay cháy lưỡi tôi. The chili burnt my tongue. The chili burnt my tongue. Anh ấy thường đến Tokyo. He often goes to Tokyo. He often goes to Tokyo. Hãy dịch câu này sang tiếng Anh. Put this sentence into English. Put this sentence into English. Tôi nghe radio mỗi tối. I listen to the radio every night. I listen to the radio every night. Ai đã làm vỡ lọ hoa? Who broke the vase? Who broke the vase? Tôi thích bức tranh này. I love this picture. I love this picture. Làm ơn lấy cho tôi cái ghế. Get me a chair, please. Get me a chair, please. Cô ấy đang mang một cái ba lô trên lưng. She is carrying a backpack on her back. She is carrying a backpack on her back. Anh ta có thể lái xe hơi. He can drive a car. He can drive a car. Hãy chia số tiền cần thanh toán. Let's split the bill. Let's split the bill. Cô ấy nói tiếng Anh rất giỏi. She is good at speaking English. She is good at speaking English. Tôi cần vài tờ giấy. I need some paper. I need some paper. Anh ấy đã gian lận trong bài thi sinh học. He cheated on the biology exam. He cheated on the biology exam. Sữa có vị chua. The milk tastes sour. The milk tastes sour. Cậu bé đang chạy. That boy is running. That boy is running. Nhiều người trong chúng tôi đã mệt. Many of us were tired. Many of us were tired. Anh ta có xe riêng. He has his own car. He has his own car. Tôi đã ngủ thiếp đi trước khi bố tôi về. I fell asleep before my father came home. I fell asleep before my father came home. Tôi có một ý tưởng. I have an idea. I have an idea. Bàn này đã được đặt rồi. This table is reserved. This table is reserved. Không có tin nào tốt cả. No news is good news.
No news is good news. Bây giờ hãy nín khóc đi nào. Now stop crying. Now stop crying. Cô ấy treo lịch trên tường. She hung the calendar on the wall. She hung the calendar on the wall. Tôi ở trong đội bóng chày. I belong to the baseball team. I belong to the baseball team. Mẹ mình cắt chiếc bánh. My mother cut the cake. My mother cut the cake. Đường tan trong nước. Sugar dissolves in water. Sugar dissolves in water. Tôi đã nhờ mẹ giặt tất cả quần áo của mình. I had all my clothes washed by my mother. I had all my clothes washed by my mother. Cho tôi xem nào. Let me see it. Let me see it. Bạn có biết khi nào cô ấy sẽ đến không? Do you know when she will come? Do you know when she will come? Tất cả cửa trong ngôi nhà đã được khóa. Every door in the house is locked. Every door in the house is locked. Xin vui lòng trả lời điện thoại. Please answer the phone. Please answer the phone. Bạn nhìn thấy họ lần đầu khi nào? When did you see them first? When did you see them first? Tủ lạnh của chúng tôi bị hỏng. Our refrigerator is out of order. Our refrigerator is out of order. Nhiệt độ của anh ấy đang bình thường. His temperature is normal. His temperature is normal. Làm ơn đưa cho tôi đường. Please pass me the sugar. Please pass me the sugar. Bình tĩnh nào. Take it easy. Take it easy. Tối qua bạn có ở nhà không? Were you at home last night? Were you at home last night? Bạn có thể ký ở đây không? Could you sign here? Could you sign here? Đừng phạm lỗi đấy. Don't make a mistake. Don't make a mistake. Hôm nay cậu trông nhợt nhạt thế. You look pale today. You look pale today. Tờ báo này miễn phí. This newspaper is free. This newspaper is free. Tôi sẽ vắng mặt vào ngày mai. I'll be absent tomorrow. I'll be absent tomorrow. Anh ấy là bạn của cô ấy. He is her friend. He is her friend. Bạn có hứng thú với điều gì? What are you interested in? What are you interested in? Cô ấy sẽ làm điều đó trong 24 giờ tới. She'll do it in 24 hours. She'll do it in 24 hours. Con chó của cậu luôn sủa tớ. Your dog always barks at me. Your dog always barks at me. Thật đáng tiếc khi cậu không thể đến. It's a pity that you can't come. It's a pity that you can't come. Thành công anh ấy có được là nhờ ơn của bố mẹ anh ấy. He owes his success to his parents. He owes his success to his parents.
Bạn trông nhợt nhạt quá. You look pale. You look pale. Tôi không thích nói chuyện tại nơi công cộng. I don't like to speak in public. I don't like to speak in public. Đôi mắt cô gái đã đẫm lệ. The girl's eyes were filled with tears. The girl's eyes were filled with tears. Tôi chuẩn bị bắt đầu đây. I am going to start. I am going to start. Cậu là người mới hả? Are you new here? Are you new here? Anh có ở nhà không? Will you stay at home? Will you stay at home? Mình muốn cậu đi với mình. I would like you to come with me. I would like you to come with me. Chúng ta sẽ có bài kiểm tra vào ngày hôm nay. We're going to have a test today. We're going to have a test today. Bài tập về nhà của tôi đã gần hoàn thiện. My homework is nearly complete. My homework is nearly complete. Bạn tên là gì? What's your name? What's your name? Tôi bị mất đồng hồ. I lost my watch. I lost my watch. Họ bắt tôi phải đến đó. They made me go there. They made me go there. Bây giờ cửa đang mở. The door is open now. The door is open now. Tiếng Anh của anh ấy khá tốt. His English is quite good. His English is quite good. Nói tiếng Anh có khó không? Is it hard to speak English? Is it hard to speak English? Hãy để mắt đến những cái túi. Keep an eye on the bags. Keep an eye on the bags. Tôi sẽ mua một chiếc ô tô mới. I am going to buy a new car. I am going to buy a new car. Chiếc xe buýt này có đi đến biển không? Does this bus go to the beach? Does this bus go to the beach? Bạn có phiền không nếu tôi mở cửa sổ? Do you mind if I open the window? Do you mind if I open the window? Tôi từng đi tản bộ vào mỗi buổi sáng. I used to take a walk every morning. I used to take a walk every morning. Chả có gì trong tủ lạnh. Nothing remained in the refrigerator. Nothing remained in the refrigerator. Bác sĩ đã nói gì vậy? What did the doctor say? What did the doctor say? Hãy quay lại vào ngày mai. Come again tomorrow. Come again tomorrow. Cho một ít đường và kem. Add a little sugar and cream. Add a little sugar and cream. Không thiếu gì cả. Nothing is missing. Nothing is missing. Bạn làm ơn đừng nói được không? Would you please stop talking? Would you please stop talking? Trời vẫn mưa à? Is it still raining? Is it still raining? Năm nay
Chúng ta đã có rất nhiều tuyết. We have had plenty of snow this year. We have had plenty of snow this year. Thời gian như con thoi đưa. Time flies like an arrow. Time flies like an arrow. Anh ấy biết rất nhiều về động vật. He knows a lot about animals. He knows a lot about animals. Anh ta trông có vẻ như đang rất hạnh phúc. He seemed to have been very happy. He seemed to have been very happy. Tôi sẽ gọi lại cho bạn vào hôm nay. I'll call you later today. I'll call you later today. Bạn trông rất mệt mỏi. You look very tired. You look very tired. Hôm qua, họ đã đi đến sở thú bằng xe buýt. They went to the zoo by bus yesterday. They went to the zoo by bus yesterday. Hôm nay, trời rất lạnh, phải không? It is very cold today, isn't it? It is very cold today, isn't it? Rất khó cho tôi để trả lời câu hỏi này. It is difficult for me to answer the question. It is difficult for me to answer the question. Xe này chạy rất nhanh. The car is very fast. The car is very fast. Tôi đã đi leo núi. I went hiking. I went hiking. Tôi ước có một ngôi nhà của riêng mình. I wish I had a house of my own. I wish I had a house of my own. Hãy xem thử, đã tắt ga chưa? See if the gas is turned off. See if the gas is turned off. Tôi không thích nó một chút nào. I don't like it at all. I don't like it at all. Vì tôi khát nước, nên tôi đã uống nước. Since I was thirsty, I drank water. Since I was thirsty, I drank water. Tôi hy vọng rằng bạn sẽ chóng khỏe lại. I hope that you will get well soon. I hope that you will get well soon. Hoa quả có hạt ở trong. Fruits have seeds in them. Fruits have seeds in them. Xin hãy đến nhà tôi. Please come to my house. Please come to my house. Tại sao hôm qua cậu lại vắng mặt? Why were you absent yesterday? Why were you absent yesterday? Bạn đã từng sống tại Anh trong bao lâu? How long did they live in England? How long did they live in England? Anh có thể chạy nhanh được không? Can you run fast? Can you run fast? Tất cả các kế hoạch của chúng ta đã đi sai hướng. All our plans went wrong. All our plans went wrong. Tôi không hút thuốc, cũng không uống rượu. I neither smoke nor drink. I neither smoke nor drink. Chiếc xe đạp của bạn tốt hơn tôi. Your bike is better than mine. Your bike is better than mine. Đây là con mèo to nhất mà tôi từng thấy. This is the biggest cat that I've ever seen. This is the biggest cat that I've ever seen. Anh ấy là một nghệ sĩ vĩ cầm giỏi. He is a good violinist.
He is a good violinist. Bạn có biết chơi cờ vua không? Do you know how to play chess? Do you know how to play chess? Họ là bạn cùng lớp của tôi. They are my classmates. They are my classmates. Cho em mượn xe ô tô của anh đi. Please lend me your car. Please lend me your car. Em thích xe ô tô của anh. I like your car. I like your car. Anh ấy thường khiến mọi người tức giận. He often makes people angry. He often makes people angry. Anh ấy đã đưa ra lời xin lỗi. He made an apology. He made an apology. Ý tưởng của tôi khá khác biệt so với bạn. My idea is quite different from yours. My idea is quite different from yours. Anh ấy không có con. He has no children. He has no children. Tôi thích thịt lợn hơn là cá. I'd prefer meat to fish. I'd prefer meat to fish. Càng sớm càng tốt. The sooner, the better. The sooner, the better. Cậu bé này thật là tốt bụng. The boy is kind. The boy is kind. Cậu phải giữ phòng của cậu sạch sẽ. You must keep your room clean. You must keep your room clean. Sở thích của tôi là thu thập tiền xu. My hobby is collecting coins. My hobby is collecting coins. Cô ấy có thể chơi piano rất giỏi. She can play the piano very well. She can play the piano very well. Mình sẽ giới thiệu chồng cô ấy cho bạn. I will introduce her husband to you. I will introduce her husband to you. Tôi quá bận rộn để có thể giúp anh ấy. I'm too busy to help him. I'm too busy to help him. Bạn thường làm gì vào ngày Chủ nhật? What do you usually do on Sundays? What do you usually do on Sundays? Đây là lần đầu tiên cô đi nước ngoài à? Is this your first trip abroad? Is this your first trip abroad? Cùng nghỉ một lát thôi nào. Let's take a break. Let's take a break. Chúng ta còn cách trường 2 km thôi. The school is 2 kilometers ahead. The school is 2 kilometers ahead. Bố tôi hút thuốc. My father smokes. My father smokes. Nó có vị ngọt. It tasted sweet. It tasted sweet. Tôi ước mình có thể bay như chim. I wish I could fly like a bird. I wish I could fly like a bird. Việc anh ấy dậy sớm thật khác thường. It's unusual for him to get up early. It's unusual for him to get up early. Họ thỉnh thoảng ghé thăm chúng tôi. They visit us from time to time. They visit us from time to time. Họ có bán vở ở cửa hàng đó không?
Do they sell notebooks at that store? Do they sell notebooks at that store? Hoa quả đã bị hỏng. The fruit went bad. The fruit went bad. Cô của cậu ấy trông thật trẻ. His aunt looks young. His aunt looks young. Tôi sẽ quay lại lúc 6:30. I will be back at 6:30. I will be back at 6:30. Ông ấy mới mất gần đây. He died recently. He died recently. Cô ấy muốn trở thành một nhà thiết kế. She wants to be a designer. She wants to be a designer. Bia này không đủ lạnh. This beer is not cold enough. This beer is not cold enough. Hãy cởi áo khoác của bạn và tự nhiên như ở nhà nhé. Take off your coat and make yourself at home. Take off your coat and make yourself at home. Chiếc xe buýt này có thể chứa 50 người. This bus can hold 50 people. This bus can hold 50 people. Ai đã làm vỡ cái cửa sổ này? Who broke this window? Who broke this window? Ai vẽ bức tranh này vậy? Who painted this picture? Who painted this picture? Tôi không thích cái áo len này. I don't like this sweater. I don't like this sweater. Cuốn sách này không phải để bán. This book is not for sale. This book is not for sale. Bạn ăn gì trong bữa sáng thế? What did you eat for breakfast? What did you eat for breakfast? Mất 5 phút để đến ga. It took 5 minutes to get to the station. It took 5 minutes to get to the station. Chuyện gì đã xảy ra? What happened? What happened? Bạn thật sự không nên dùng những phần mềm lậu. You really shouldn't use pirated software. You really shouldn't use pirated software. Hôm nay bạn sẽ ăn trưa ở đâu? Where will you have lunch today? Where will you have lunch today? Tớ thấy anh ấy có vẻ thật thà. It seems to me that he is honest. It seems to me that he is honest. Bài hát này rất phổ biến ở Nhật Bản. This song is very popular in Japan. This song is very popular in Japan. Tôi ở trong câu lạc bộ bơi lội. I belong to the swimming club. I belong to the swimming club. Cuốn sách này là của bạn. This book is yours. This book is yours. Hàng này kết thúc ở đâu? Where is the end of this line? Where is the end of this line? Anh ta yêu cô ấy. He loves her. He loves her. Giúp tôi một tay với chiếc túi này nào. Give me a hand with this bag. Give me a hand with this bag. Hãy mở cửa sổ nào. Let's open the window. Let's open the window.
Bạn có muốn một cốc sữa nữa không? Will you have another cup of milk? Will you have another cup of milk? Tôi hối hận vì đã nói như vậy. I regret having said so. I regret having said so. Ai là giáo viên của bạn? Who is your teacher? Who is your teacher? Anh muốn nói chuyện với em. I want to talk to you. I want to talk to you. Có phải cậu đã gọi cho bạn của mình ở Canada? Did you call your friend in Canada? Did you call your friend in Canada? Cây cầu đó không an toàn. That bridge is anything but safe. That bridge is anything but safe. Tôi mừng vì cô thích nó. I'm glad you enjoyed it. I'm glad you enjoyed it. Nhà tôi ở gần ga. My house is near the station. My house is near the station. Tôi đã thuyết phục anh ấy tham gia. I persuaded him to take part in it. I persuaded him to take part in it. Anh ấy đang ngồi giữa Mary và Tom. He was sitting between Mary and Tom. He was sitting between Mary and Tom. Cô ấy là một giáo viên tốt. She is a very good teacher. She is a very good teacher. Tôi đã giúp bà ấy rửa bát. I helped her wash dishes. I helped her wash dishes. Anh ấy sợ bị ốm. He is afraid of becoming sick. He is afraid of becoming sick. Viên cảnh sát đã hết giờ làm việc. The policeman was off duty. The policeman was off duty. Chị tôi sẽ có em bé vào tháng 6. My sister is having a baby in June. My sister is having a baby in June. Bạn đã từng trở về nhà trước 7 giờ bao giờ chưa? Have you ever returned home before 7? Have you ever returned home before 7? Làm ơn hãy mở cửa sổ ra. Please open the window. Please open the window. Tôi đã ngủ 9 tiếng. I slept 9 hours. I slept 9 hours. Nó không quá xa đâu. It's not so far. It's not so far. Tôi đang rảnh. I'm not busy. I'm not busy. Công việc đang trong quá trình triển khai. The work is now in progress. The work is now in progress. Thật xấu hổ. How embarrassing. How embarrassing. Tại sao bạn lại tức giận với anh ấy? Why are you so angry with him? Why are you so angry with him? Bông hoa thật là đẹp. What a beautiful flower. What a beautiful flower. Tôi có thể đi vệ sinh không? May I go to the toilet? May I go to the toilet? Phòng tôi quay mặt về hướng đông. My room faces east. My room faces east. Tôi có một con chó. I have a dog.
I have a dog. Tôi không gặp ai trên đường về nhà cả. I met nobody on my way home. I met nobody on my way home. Tôi rất vui khi được gặp bạn. I'm very glad to see you. I'm very glad to see you. Tớ 16 tuổi. I am 16 years old. I am 16 years old. Ông ấy đã mô tả chi tiết cảnh tượng. He described the scene in detail. He described the scene in detail. Bộ phim đã bắt đầu chưa? Has the movie started yet? Has the movie started yet? Tôi muốn đến Hoa Kỳ vào một ngày nào đó. I want to go to America someday. I want to go to America someday. Những cuốn sách đó là của tôi. Those books are mine. Those books are mine. Cô ấy để lại cho tôi một tờ giấy nhắn. She left me a note. She left me a note. Dự báo thời tiết không nhất thiết phải đáng tin. The weather forecast is not necessarily reliable. The weather forecast is not necessarily reliable. Đừng làm đổ đậu. Don't spill the beans. Don't spill the beans. Em trai tớ có thể đọc tiếng Anh. My little brother can read English. My little brother can read English. Tôi đã mua một vài quả trắng và ít sữa. I bought a few eggs and a little milk. I bought a few eggs and a little milk. Mình mượn từ điển của cậu được không? May I borrow your dictionary? May I borrow your dictionary? Kể tôi nghe câu chuyện nào. Tell me the story. Tell me the story. Tôi phải đi bây giờ. I've got to go now. I've got to go now. Nhìn vào bản đồ ở trang 62. Look at the map on page 62. Look at the map on page 62. Không ai có thể giải quyết vấn đề. No one could solve the problem. No one could solve the problem. Con dao ấy không sắc. The knife is not sharp. The knife is not sharp. Tôi quên khóa kho. I forgot to lock the storeroom. I forgot to lock the storeroom. Tôi đã gọi trợ giúp. I called for help. I called for help. Chiếc bút chì này là của ai? Whose pencil is this? Whose pencil is this? Tôi có thể hiểu hết con người anh ấy. I can understand him perfectly. I can understand him perfectly. Chiều nay bạn có rảnh không? Are you free this afternoon? Are you free this afternoon? Tất cả bạn của tôi đều thích bóng đá. All of my friends like soccer. All of my friends like soccer. Xin hãy đóng cửa lại thật khẽ. Please close the door quietly. Please close the door quietly. Anh ấy sống cạnh tôi. He lives next to me.
He lives next to me. Mình ước lớp học của bọn mình có điều hòa. I wish our classroom were air-conditioned. I wish our classroom were air-conditioned. Tôi ghen tị với anh ấy. I envy him. I envy him. Anh ấy sẽ ở lại Nhật trong bao lâu? How long is he going to stay in Japan? How long is he going to stay in Japan? Bất cứ ngày nào cũng được, trừ thứ hai. Any day will do, except Monday. Any day will do, except Monday. Chúng tôi đã sống ở thị trấn này 10 năm rồi. They have lived in this town for 10 years. They have lived in this town for 10 years. Anh ta khỏe hơn tôi đấy. He is stronger than I am. He is stronger than I am. Anh sẽ cố hết sức. I'll do my best. I'll do my best. Con của chúng tôi thích chó, nhưng tôi thích mèo hơn. Our children like dogs, but I prefer cats. Our children like dogs, but I prefer cats. Tôi hy vọng rằng giấc mơ của mình sẽ trở thành sự thật. I hope my dream will come true. I hope my dream will come true. Khi đó chúng tôi đang vội. We were in a hurry. We were in a hurry. Mình có thể dùng cái xe đạp này không? Can I use this bike? Can I use this bike? Địa chỉ của anh là gì? What is your address? What is your address? Tôi muốn học bơi. I want to learn how to swim. I want to learn how to swim. Có một quả cam ở trên bàn. There is an orange on the table. There is an orange on the table. Khi nào sẽ thuận tiện cho bạn? When would it be convenient for you? When would it be convenient for you? Tôi đã nhìn thấy anh ta nhảy. I saw him jump. I saw him jump. Bạn đã có một lựa chọn sáng suốt đấy. You made a wise choice. You made a wise choice. Anh có cần em giúp không? Would you like me to help you? Would you like me to help you? Tên của con sông đó là gì? What is the name of that river? What is the name of that river? Rất ít người có thể nói một ngoại ngữ một cách thành thạo. Few people can speak a foreign language perfectly. Few people can speak a foreign language perfectly. Chúng tớ có ít cơ hội để nói tiếng Đức. We have few opportunities to speak German. We have few opportunities to speak German. Đừng bao giờ nói dối. Never tell a lie. Never tell a lie. Mary có thể nhảy rất đẹp. Mary can dance well. Mary can dance well. Tôi không thích cái áo khoác này. I don't like this jacket. I don't like this jacket. Anh ấy đã đập đầu gối vào ghế. He knocked his knee against the chair. He knocked his knee against the chair.
Anh bỏ thuốc cách đây 2 năm rồi. I quit smoking 2 years ago. I quit smoking 2 years ago. Tôi sẽ ở đây từ thứ hai đến thứ năm. I will be here from Monday to Thursday. I will be here from Monday to Thursday. Cô ấy trang điểm rất đậm. She wears a lot of makeup. She wears a lot of makeup. Tôi có thể đọc tiếng Tây Ban Nha dễ dàng. I can read Spanish easily. I can read Spanish easily. Sở thích của cha tôi là câu cá. My father's hobby is fishing. My father's hobby is fishing. Thật ra, đó là sự thật. As a matter of fact, it is true. As a matter of fact, it is true. Đừng tin những gì anh ta nói. Don't be taken in by his words. Don't be taken in by his words. Em muốn ăn sushi. I would like to eat sushi. I would like to eat sushi. Bạn đã từng đến châu Phi chưa? Have you ever been to Africa? Have you ever been to Africa? Tôi trông cậy vào bạn. I am counting on you. I am counting on you. Tính cách của anh ta rất thụ động. He has a passive character. He has a passive character. Em muốn gọi cho bố mẹ em. I'd like to call my parents. I'd like to call my parents. Đứa trẻ đã bị thương. The kid got hurt. The kid got hurt. Đây là một món quà nhỏ dành cho bạn. This is a little gift for you. This is a little gift for you. Đây là xe đạp của tôi. Here is my bicycle. Here is my bicycle. Tom muốn đến Nhật Bản. Tom wants to go to Japan. Tom wants to go to Japan. Thức ăn đang nguội dần. The food is getting cold. The food is getting cold. Rốt cuộc thì anh ấy đã đúng. He was right after all. He was right after all. Hãy ở nhà để có thể trả lời điện thoại. Stay home so that you can answer the phone. Stay home so that you can answer the phone. Cô còn chờ gì nữa? What are you waiting for? What are you waiting for? Tôi muốn gặp lại cô vào tuần sau. I'd like to see you again next week. I'd like to see you again next week. Tôi muốn lái xe. I want to drive. I want to drive. Anh ấy không hút thuốc. He does not smoke. He does not smoke. Chúng tôi muốn ở lại đây tối nay. We would like to stay here tonight. We would like to stay here tonight. Quần áo đen hấp thụ ánh sáng. Black cloth absorbs light. Black cloth absorbs light. Anh ấy viết sách. He writes books. He writes books. Bảo trọng. Take care. Take care. Anh ấy thường thức dậy lúc 6 giờ.
He usually gets up at 6. He usually gets up at 6. Hãy để tôi yên một mình, làm ơn. Leave me alone, please. Leave me alone, please. Bạn đã ăn trưa chưa? Have you eaten lunch yet? Have you eaten lunch yet? Bạn có nhìn thấy cặp kính gửi tôi ở đâu không? Have you seen my glasses anywhere? Have you seen my glasses anywhere? Điện thoại của tôi không sử dụng được. My telephone is out of order. My telephone is out of order. Tớ rất vui. I am happy. I am happy. Mẹ tôi trẻ hơn bố tôi 2 tuổi. My mother is 2 years younger than my father. My mother is 2 years younger than my father. Anh ta đến để gặp tôi. He came to see me. He came to see me. Thể dục là môn học yêu thích của tôi. Physics is my favorite subject. Physics is my favorite subject. Tôi không mạnh mẽ như cha của mình. I was not as strong as my father. I was not as strong as my father. Bạn có thể nói tiếng Pháp không? Can you speak French? Can you speak French? Cô ấy đã nghỉ học 5 ngày rồi. She has been absent from school for 5 days. She has been absent from school for 5 days. Ở nhà không vui. Staying home isn't fun. Staying home isn't fun. Tôi không thích cà phê. I don't like coffee. I don't like coffee. Paris là thủ đô của Pháp. Paris is the capital of France. Paris is the capital of France. Tôi thường gặp anh ấy. I often see him. I often see him. Tôi đã giơ tay để hỏi một câu. I raised my hand to ask a question. I raised my hand to ask a question. Tối nay em có thể đến ăn tối không? Can you come for dinner tonight? Can you come for dinner tonight? Công việc của tôi đã hoàn thành. My work is finished. My work is finished. Khi nào nó kết thúc? When does it end? When does it end? Đây chính là cuốn sách mà tôi đã kể với bạn. This is the book that I told you about. This is the book that I told you about. Cuối cùng Tom đã bỏ hút thuốc. Tom finally gave up smoking. Tom finally gave up smoking. Ai cũng có thể làm được như vậy. Anybody can do that. Anybody can do that. Anh nói được một ít tiếng Nhật. I speak a little Japanese. I speak a little Japanese. Không ai có thể phá vỡ kỷ lục của anh ấy. Nobody can break his record. Nobody can break his record. Chúng tớ đã kết bạn với Tom. We have made friends with Tom. We have made friends with Tom. Chúng ta thua rồi. We lost the game. We lost the game.
Tôi đi tàu đến Boston. I went to Boston by train. I went to Boston by train. Cô ấy có nói được tiếng Pháp không? Does she speak French? Does she speak French? Anh ấy bắt đầu chạy. He began running. He began running. Hôm qua tôi bắt được 3 con cá. I caught 3 fish yesterday. I caught 3 fish yesterday. Nước đây. Here's some water. Here's some water. Hôm nay bạn bị sốt nhẹ, phải không? You have a little fever today, don't you? You have a little fever today, don't you? Tôi đã kết hôn 8 năm trước. I got married 8 years ago. I got married 8 years ago. Cái nào là của tôi? Which is mine? Which is mine? Tôi lo rằng trời sẽ mưa đấy. I'm afraid it will rain. I'm afraid it will rain. Anh ta cảm thấy rất hạnh phúc. He feels very happy. He feels very happy. Tớ không thích bà ấy. I don't like her. I don't like her. Cô ấy đã ở lại khách sạn nhiều ngày liền. She stayed at the hotel for several days. She stayed at the hotel for several days. Nếu có thể, tôi muốn đi câu cá. I would like to go fishing if possible. I would like to go fishing if possible. Tôi sẽ chờ bạn. I'll wait for you. I'll wait for you. Chúng tôi đến tới London vào lúc nửa đêm. We reached London at midnight. We reached London at midnight. Ai cũng muốn được hạnh phúc. Everybody wants to be happy. Everybody wants to be happy. Tôi đáng nhẽ không nên dậy quá sớm. I shouldn't have gotten up so early. I shouldn't have gotten up so early. Anh ấy không hiểu câu nói. He couldn't understand the sentence. He couldn't understand the sentence. Tôi sẽ quay lại. I'll come back. I'll come back. Đây là con gái tôi. This is my daughter. This is my daughter. Tôi phải chải đầu. I have to comb my hair. I have to comb my hair. Cô ấy đã từ chối lời cầu hôn của anh ta. She refused his proposal. She refused his proposal. Làm luôn đi trước khi bạn quên. Do it right now, before you forget. Do it right now, before you forget. Rửa mặt đi. Wash your face. Wash your face. Voi sống ở châu Á và châu Phi. Elephants live in Asia and Africa. Elephants live in Asia and Africa. Cô gái này giống mẹ mình. The girl resembles her mother. The girl resembles her mother. Anh ta đang ngồi trên một băng ghế. He was sitting on a bench.
He was sitting on a bench. Tôi gần như đã mắc lỗi. I nearly made a mistake. I nearly made a mistake. Chiếc áo này quá nhỏ để tôi có thể mặc vừa. This shirt is too small for me to wear. This shirt is too small for me to wear. Họ có vấn đề của riêng mình. They have their own troubles. They have their own troubles. Anh làm việc cho công ty nào vậy? Which company do you work for? Which company do you work for? Mọi người đều yêu âm nhạc. Everybody loves music. Everybody loves music. Giá đã tiếp tục tăng. Prices continue to rise. Prices continue to rise. Cô ấy sắp đi rồi. She is about to leave. She is about to leave. Cô ấy lúng túng. She is awkward. She is awkward. Cùng ăn trưa nào. Let's have lunch. Let's have lunch. Có một cái kéo ở trên bàn. There is a pair of scissors on the desk. There is a pair of scissors on the desk. Ai đó đang chơi đàn piano. Somebody is playing the piano. Somebody is playing the piano. Đó là một bí mật. It's secret. It's secret. Anh ấy là học sinh trung học. He is a student at a high school. He is a student at a high school. Cô ấy như thế nào? What is she like? What is she like? Anh ấy là người sống nội tâm. He is introverted. He is introverted. Tôi đã bận cả ngày. I was busy all day. I was busy all day. Tôi không biết đồng hồ của mình đang ở đâu. I don't know where my watch is. I don't know where my watch is. Xin lỗi, bạn là ai vậy? Excuse me, who are you? Excuse me, who are you? Tôi đã đến thăm ngôi làng nơi anh ấy sinh ra. I visited the village where he was born. I visited the village where he was born. Em không thể nhấc cánh tay phải của mình lên. I can't lift my right arm. I can't lift my right arm. Bánh mì được làm từ lúa mì. Bread is made from wheat. Bread is made from wheat. Bạn có thể làm được phải không? You can do it, can't you? You can do it, can't you? Con có thể đi xem phim tối nay không ạ? May I go to the movies tonight? May I go to the movies tonight? Tôi không rõ rằng mình nên rẽ trái hay rẽ phải. I don't know whether to turn left or right. I don't know whether to turn left or right. Trẻ em nên được vui chơi bên ngoài. Children should play outside. Children should play outside. Họ gần như không nhìn thấy gì vì quá tối. It was so dark that they could hardly see. It was so dark that they could hardly see. Chúng tôi đến văn phòng đúng giờ.
We arrived at the office on time. We arrived at the office on time. Tháng trước, tớ đã không đến trường. I didn't go to school last month. I didn't go to school last month. Tôi không thể làm được. I can't do it. I can't do it. Đừng mắc cùng một lỗi lần nữa. Don't make the same mistake again. Don't make the same mistake again. Anh ta không biết gì về kế hoạch. He knows nothing about the plan. He knows nothing about the plan. Thời gian là thứ quý giá nhất. Time is the most precious thing. Time is the most precious thing. Chiếc máy bay sớm biến mất khỏi tầm mắt. The airplane soon went out of sight. The airplane soon went out of sight. Tôi phản đối việc cô ấy đi đến đó một mình. I object to her going there alone. I object to her going there alone. Tôi rất tiếc khi nghe điều đó. I'm sorry to hear that. I'm sorry to hear that. Tôi có thể giúp gì cho bạn? May I help you? May I help you? Cuốn sách này không hề thú vị chút nào. This book isn't interesting at all. This book isn't interesting at all. Chúng tôi sẽ giữ nó cho bạn cho đến khi bạn rời đi. We will keep it for you until you leave. We will keep it for you until you leave. Làm ơn dọn giường đi. Please make the bed. Please make the bed. Đừng lo lắng về chuyện đó. Don't worry about that. Don't worry about that. Cuộc họp, ngắn gọn mà nói, là một sự lãng phí thời gian. The meeting, in short, was a waste of time. The meeting, in short, was a waste of time. Máy bay đã bay qua núi. The plane flew over the mountain. The plane flew over the mountain. Cô ấy không biết bơi. She can't swim. She can't swim. Tớ đã bảo anh ấy đến. I told him to come. I told him to come. Tôi bị đau khớp. My joints ache. My joints ache. Tôi có thể thuê xe ở đâu nhỉ? Where can I rent a car? Where can I rent a car? Tốt hơn hết, bạn không nên đến đó. You'd better not go there. You'd better not go there. Ngày mai là ngày của mẹ. Tomorrow is Mother's Day. Tomorrow is Mother's Day. Đó chính là thứ chúng tôi muốn biết. That's what we want to know. That's what we want to know. Con chó đã băng sang đường. The dog walked across the street. The dog walked across the street. Tôi rất thích trượt tuyết. I like skiing very much. I like skiing very much. Mức giá đã tăng lên. Prices have jumped. Prices have jumped. Anh ấy có một cái máy ảnh tốt. He has got a good camera. He has got a good camera.
Ông ấy là thầy giáo của bạn à? Is he your teacher? Is he your teacher? Anh ấy vẫn đang ở đây. He is still here. He is still here. Đây không phải là sách của tôi. These aren't my books. These aren't my books. Tôi muốn đóng tài khoản của mình. I want to close my account. I want to close my account. Có vẻ hôm nay sẽ mưa đấy. It is likely to rain today. It is likely to rain today. Nó là một cú sốc lớn với tôi. It was a great shock to me. It was a great shock to me. Em sẽ tự làm. I will do it myself. I will do it myself. Họ đã chào tôi bằng một nụ cười. They greeted me with a smile. They greeted me with a smile. Rất vui được gặp bạn. I'm glad to see you. I'm glad to see you. Chúng tớ nghĩ rằng cậu đã kết hôn. We thought that you were married. We thought that you were married. Bây giờ tôi đang rảnh. I'm free now. I'm free now. Mình mong trận bóng hôm nay không bị hủy. I hope today's ball game won't be canceled. I hope today's ball game won't be canceled. Tôi không biết liệu cô ấy có đến không. I don't know if she will come. I don't know if she will come. Có một trang bị khuyết. There is a page missing. There is a page missing. Điều này không có lý gì cả. This makes no sense. This makes no sense. Không có lửa làm sao có khói. There is no smoke without fire. There is no smoke without fire. Họ có hai cô con gái. They have two daughters. They have two daughters. Cái hộp gần như trống rỗng. The box is almost empty. The box is almost empty. Sao bạn không đi xem phim với mình nhỉ? Why don't you come to the movies with me? Why don't you come to the movies with me? Thứ này quá dễ đối với anh ấy. This is too easy for him. This is too easy for him. Tôi không thích phô mai lắm. I don't like cheese very much. I don't like cheese very much. Làm ơn hãy chăm sóc bản thân mình. Please take care of yourself. Please take care of yourself. Tuyết đã rơi ở Osaka. It snowed in Osaka. It snowed in Osaka. Làm ơn đưa tôi bơ. Please pass me the butter. Please pass me the butter. Căn nhà này cần sơn. This house needs painting. This house needs painting. Chúng đều giống nhau. They are all the same. They are all the same. Để ở đây hay mang đi? For here or to go? For here or to go? Anh ấy đang đi dạo. He is taking a walk. He is taking a walk.
Cặp sinh đôi trông giống y hệt nhau. The twins look exactly alike. The twins look exactly alike. Tom đi bộ đi học. Tom goes to school on foot. Tom goes to school on foot. Anh ấy có vẻ không phải là người Mỹ. He doesn't seem to be an American. He doesn't seem to be an American. Anh ấy đã sơn trần nhà màu xanh. He painted the ceiling blue. He painted the ceiling blue. Cậu ta là một cậu bé thông minh. He is a clever boy. He is a clever boy. Mọi người đều quý anh ấy. Everybody likes him. Everybody likes him. Tôi đã yêu cầu anh ta bắt đầu ngay lập tức. I asked him to start at once. I asked him to start at once. Nói với anh em muốn gì nào? Tell me what you want. Tell me what you want. Em gái tớ thấp hơn cậu. My sister is shorter than you. My sister is shorter than you. Tôi không có tiền để mua từ điển. I have no money to buy the dictionary. I have no money to buy the dictionary. Anh có muốn uống một cốc bia nữa không? Wouldn't you like another glass of beer? Wouldn't you like another glass of beer? Trời có thể sẽ mưa vào ngày mai. It may rain tomorrow. It may rain tomorrow. Anh ấy không biết tiếng Anh, tiếng Pháp lại càng không. He does not know English, much less French. He does not know English, much less French. Chúng tôi sống gần một thư viện lớn. We live near a big library. We live near a big library. Anh ấy đã đến cửa hàng hoa quả trước. He went to a fruit store first. He went to a fruit store first. Bạn có thể đi đến ga bằng xe buýt. You can go to the station by bus. You can go to the station by bus. Tôi ốm liệt giường từ thứ 6 tuần trước. I have been ill in bed since last Friday. I have been ill in bed since last Friday. Tôi thường ăn ngoài. I usually eat out. I usually eat out. Một con gà Tây to hơn một con gà thường. A turkey is a little bigger than a chicken. A turkey is a little bigger than a chicken. Anh ấy ở nhà. He was at home. He was at home. Bạn có thể giải quyết vấn đề này không? Can you do this problem? Can you do this problem? Tiền của tôi đã bị đánh cắp. My money was stolen. My money was stolen. Đây là những gì tớ đã chờ đợi. This is what I was waiting for. This is what I was waiting for. Tên con gái anh là gì? What's your daughter's name? What's your daughter's name? Tôi sẽ nhớ bạn đấy. I'll miss you. I'll miss you. Thêm một lần nữa, làm ơn. Once more, please.
Once more, please. Anh vẫn đang bận. I'm still busy. I'm still busy. Tôi có một con chó rất xinh. I have a pretty dog. I have a pretty dog. Anh ấy đang rất tức giận với bạn. He's very angry with you. He's very angry with you. Đừng làm tôi thất vọng. Don't let me down. Don't let me down. Tôi trở về nhà bằng tàu. I returned home by train. I returned home by train. Tôi đã hy vọng rằng có thể tiết kiệm được nhiều tiền hơn. I had hoped to save more money. I had hoped to save more money. Tớ không cố ý làm như vậy. I mean no harm. I mean no harm. Rất ít sinh viên biết tên anh ấy. Few students knew his name. Few students knew his name. Cô ấy đã đi từ London đến Paris. She went from London to Paris. She went from London to Paris. Anh ấy đi bộ về nhà. He walked home. He walked home. Tôi có thể hỏi bạn một vài điều không? May I ask you something? May I ask you something? Bạn có thể cho tôi mượn chiếc bút của bạn không? Would you lend me your pen? Would you lend me your pen? Cô ấy đã miễn cưỡng đi một mình. She reluctantly went by herself. She reluctantly went by herself. Bố tôi mất vì ung thư phổi. My father died of lung cancer. My father died of lung cancer. Tôi không thể dừng khóc. I can't help crying. I can't help crying. Cây sẽ chết nếu thiếu nước. Plants die without water. Plants die without water. Tôi sẽ kể cho bạn một bí mật. I'll tell you a secret. I'll tell you a secret. Hãy chăm sóc bản thân mình thật tốt. Take good care of yourself. Take good care of yourself. Đây là con chó của Mary. This is Mary's dog. This is Mary's dog. Anh ấy đã cởi kính. He took off his glasses. He took off his glasses. Bác có visa du lịch. I have a tourist visa. I have a tourist visa. Vui lòng, hãy cởi bỏ tất của bạn. Take off your socks, please. Take off your socks, please. Bạn đúng là thiên tài. You're a genius. You're a genius. Nó ở trên tầng 8. It's on the 8th floor. It's on the 8th floor. Làm thế nào mà các bạn biết nhau? How did you come to know each other? How did you come to know each other? Bạn có thể đến đó. You may go there. You may go there. Cậu sẽ cho tớ xem album ảnh của cậu chứ? Will you show me your photo album? Will you show me your photo album? Tôi không thể cưỡng lại được. I can't help it. I can't help it.
Học tiếng Anh khá dễ. English is easy to learn. English is easy to learn. Con phải học hành chăm chỉ. You must study hard. You must study hard. Đến giúp chúng tớ với. Come and help us. Come and help us. Bây giờ là mấy giờ? What time is it? What time is it? Tôi có thể làm điều đó trong một nửa thời gian. I can do it in half the time. I can do it in half the time. Tôi muốn một cốc cà phê. I'd like to have a coffee. I'd like to have a coffee. Mùa hè năm nay rất nóng. We had a very hot summer this year. We had a very hot summer this year. Ở đây hầu như không bao giờ có mưa. It almost never rains here. It almost never rains here. Bố tôi đã bắt tôi rửa xe hơi. My father made me wash the car. My father made me wash the car. Tôi đã ăn một chiếc hamburger và gọi thêm một chiếc nữa. I ate a hamburger and ordered another. I ate a hamburger and ordered another. Tôi vừa thấy anh ấy. I saw him just now. I saw him just now. Tôi rất lấy làm tiếc. I'm terribly sorry. I'm terribly sorry. Không phải tất cả trẻ con đều thích táo. Not all children like apples. Not all children like apples. Tùy bạn quyết định. It's up to you to decide. It's up to you to decide. Anh ấy trở nên giàu có. He became rich. He became rich. Đêm qua, tôi đã thức đêm muộn. I stayed up late last night. I stayed up late last night. Anh ta luôn thiếu thốn tiền bạc. He's always short of money. He's always short of money. Công việc thế nào rồi? How's business? How's business? Họ không bao giờ nói dối. They never tell a lie. They never tell a lie. Những quyển sách đó là của họ. Those books are theirs. Those books are theirs. Chị đã từng đến Tokyo chưa? Have you ever been to Tokyo? Have you ever been to Tokyo? Ông của cậu bao nhiêu tuổi? How old is your grandfather? How old is your grandfather? Đã dùng bữa sáng lúc 7:30. I had breakfast at 7:30. I had breakfast at 7:30. Bạn biết cô ấy bao lâu rồi? How long have you known her? How long have you known her? Đây là một quyển sách. This is a book. This is a book. Tôi nhớ gặp cô ấy ở đâu đó. I remember seeing her somewhere. I remember seeing her somewhere. Cậu sẽ ở lại đây bao lâu? How long will you stay here? How long will you stay here?
Anh ấy đã rất kiên nhẫn. He was patient. He was patient. Mọi sinh viên đều được đến thư viện. Every student has access to the library. Every student has access to the library. Chiếc váy của bạn thật đẹp. Your dress is very nice. Your dress is very nice. Mẹ tôi có 4 người anh. My mother has 4 brothers. My mother has 4 brothers. Bạn làm nghề gì? What do you do? What do you do? Anh ấy bị trầm cảm. He is very depressed. He is very depressed. Anh ấy đã gửi một tấm thiệp cho Mary. He sent a card to Mary. He sent a card to Mary. Không được phép nói chuyện trong thư viện. Talking in the library is not allowed. Talking in the library is not allowed. Vào tháng 7, trời thường nóng. The weather is usually hot in July. The weather is usually hot in July. Có ai ở đây biết nói tiếng Nhật không? Does someone here speak Japanese? Does someone here speak Japanese? Người đàn ông cướp hết tiền của anh ấy. The man robbed him of all his money. The man robbed him of all his money. Chúng tôi ngồi đối mặt nhau. We sat down face to face. We sat down face to face. Tôi có thể mượn chiếc ô của bạn không? Can I borrow your umbrella? Can I borrow your umbrella? Giáo viên của chúng tôi nói được cả tiếng Pháp và tiếng Anh. Our teacher speaks French as well as English. Our teacher speaks French as well as English. Cậu đã làm nó như thế nào đấy? How did you make it? How did you make it? Đừng dừng tại đây. Don't stop here. Don't stop here. Khi tôi về tới nhà, John đang học bài. When I came home, John was studying. When I came home, John was studying. Nhà tôi rất lớn. My house is big. My house is big. Có cái siêu thị nào gần đây không ạ? Is there a supermarket near here? Is there a supermarket near here? Có phải bạn đã gọi điện cho anh ta? Did you telephone him? Did you telephone him? Cậu ấy vẫn còn trẻ. He is still young. He is still young. Tôi đã tỉnh giấc sau một giấc mơ. I awoke from a dream. I awoke from a dream. Anh ta lớn hơn Mary 2 tuổi. He's 2 years older than Mary is. He's 2 years older than Mary is. Họ sống ở tầng dưới. They live downstairs. They live downstairs. Tôi có một gợi ý. I have a suggestion. I have a suggestion. Anh ta có vẻ trung thực. He seems honest. He seems honest. Bụng tôi đang kêu. My stomach is growling.
My stomach is growling. Không có bằng chứng nào cả. There's no evidence. There's no evidence. Tôi đã làm quen cô ấy ở Pháp. I got acquainted with her in France. I got acquainted with her in France. Em sẽ về nhanh thôi. I'll be back in a wink. I'll be back in a wink. Cậu thích tiếng Anh phải không? You like English, don't you? You like English, don't you? Tốt nhất là bạn không nên đi. You'd better not go. You'd better not go. Càng sớm càng tốt. Come and see me. Come and see me. Cuốn sách này của ai vậy? Whose is this book? Whose is this book? Tôi đến từ Singapore. I'm from Singapore. I'm from Singapore. Tôi không ủng hộ một kế hoạch như vậy. I'm not in favor of such a plan. I'm not in favor of such a plan. Cô ấy cầm hoa trên tay. She has flowers in her hand. She has flowers in her hand. Tôi muốn bạn nói cho tôi biết sự thật. I want you to tell me the truth. I want you to tell me the truth. Này, chuyện gì đã xảy ra vậy? Hey, what happened? Hey, what happened? Tất cả chúng tôi đều đã im lặng. All of us were silent. All of us were silent. Hãy tạo một bản sao cho báo cáo này. Make a copy of this report. Make a copy of this report. Hà Lan là một quốc gia nhỏ. The Netherlands is a small country. The Netherlands is a small country. Nó đã được xây từ bao giờ? When was it built? When was it built? Tôi đến đó vào hôm qua. I went there yesterday. I went there yesterday. Tôi cần phải là chiếc áo của mình. I have to iron my shirt. I have to iron my shirt. Anh ấy hỏi cô ấy có biết anh ấy không? He asked her if she knew him. He asked her if she knew him. Người phụ nữ đó là ai? Who is that woman? Who is that woman? Anh đã vào phòng tôi mà không xin phép. He entered my room without permission. He entered my room without permission. Anh ấy đang xem tivi. He is watching TV. He is watching TV. Đừng nói dối. Don't tell lies. Don't tell lies. Đừng quên viết thư cho tôi nhé. Don't forget to write to me. Don't forget to write to me. Xin chào, anh khỏe không? Hi, how are you? Hi, how are you? Tôi muốn gửi gói này đến Nhật Bản. I'd like to send this package to Japan. I'd like to send this package to Japan. Căn nhà này có 2 phòng tắm. This house has 2 bathrooms. This house has 2 bathrooms.
Cô ấy đã về nhà rồi. She went home. She went home. Hãy rửa tay thật sạch. Wash your hands well. Wash your hands well. Anh ta đã bỏ thuốc 2 năm trước. He gave up smoking 2 years ago. He gave up smoking 2 years ago. Em muốn có giày đỏ. I wanted red shoes. I wanted red shoes. Không còn thịt trong tủ lạnh. There is no meat left in the fridge. There is no meat left in the fridge. Giữ số tiền này cho tôi. Keep this money for me. Keep this money for me. Ngựa chạy thật nhanh. A horse runs quickly. A horse runs quickly. Anh ấy bị cướp hết tiền. He was robbed of all his money. He was robbed of all his money. Tôi bị đau tai. I have an earache. I have an earache. Email của tôi đang có vấn đề. Something's wrong with my email. Something's wrong with my email. Hôm nay là thứ hai. It is Monday today. It is Monday today. Một ngày đẹp trời phải không? Beautiful day, isn't it? Beautiful day, isn't it? Bạn đã bao giờ nhìn thấy tháp Tokyo chưa? Have you ever seen Tokyo Tower? Have you ever seen Tokyo Tower? Hôm qua trời mưa. It was raining yesterday. It was raining yesterday. Có rất nhiều từ mà tôi không hiểu. There are many words that I don't understand. There are many words that I don't understand. Cậu sẽ ở nhà. You will stay at home. You will stay at home. Anh ấy có thể bơi rất giỏi. I can swim well. I can swim well. Tôi tự hỏi máy bay có đến đúng giờ không? I wonder if the plane will arrive on time. I wonder if the plane will arrive on time. Anh ấy đã vượt qua nhiều khó khăn. He overcame many difficulties. He overcame many difficulties. Sáng hôm qua bạn chơi tennis à? Were you playing tennis yesterday morning? Were you playing tennis yesterday morning? Khuôn mặt anh ta trở nên đỏ rực. Her face turned red. Her face turned red. Anh vui lòng vặn nhỏ tivi lại, được không? Would you please turn down the TV? Would you please turn down the TV? Viết ra đi. Put that in writing. Put that in writing. Bạn sẽ chóng khỏe thôi. You'll get well soon. You'll get well soon. Giá như mà tôi có thể nói tiếng Anh. If only I could speak English. If only I could speak English. Tôi tự hỏi, liệu cô ấy có cưới anh ấy không? I wonder if she will marry him. I wonder if she will marry him. Xe của tôi đã bị đánh cắp đêm qua. My car was stolen last night.
My car was stolen last night. Cô ấy yêu mèo. She adores cats. She adores cats. Đọc theo tôi. Read after me. Read after me. Chiều nay trời sẽ mưa. It is going to rain this afternoon. It is going to rain this afternoon. Anh ấy chơi golf vào cuối tuần. He plays golf on weekends. He plays golf on weekends. Tôi đang bận việc ở văn phòng. I am tied up at the office. I am tied up at the office. Tôi đã ngồi học được 2 tiếng rồi. I have been studying for 2 hours. I have been studying for 2 hours. Có đau không? Does this hurt? Does this hurt? Chúng tôi đã tìm thấy nơi anh ấy sống. We found out where he lives. We found out where he lives. Anh trai cô ấy đi đâu? Cô cũng đi theo. She follows her brother wherever he goes. She follows her brother wherever he goes. Hỏi xem anh ấy đỗ xe ở đâu. Ask him where he parked his car. Ask him where he parked his car. Tôi sẽ không bao giờ tiết lộ. I will never tell. I will never tell. Máy in cần giấy. The printer needs paper. The printer needs paper. Tôi đoán cô ấy 40 tuổi. I guess that she is 40. I guess that she is 40. Hôm nay anh ấy trở về từ Sydney. He comes back from Sydney today. He comes back from Sydney today. Bây giờ cô ấy đang tập đàn vĩ cầm. She is practicing the violin now. She is practicing the violin now. Họ không quan tâm đến việc tiết kiệm tiền. They are not interested in saving money. They are not interested in saving money. Tôi không thích cả hai. I like neither of them. I like neither of them. Bạn có đang ở với ai không? Were you with anyone? Were you with anyone? Anh ấy chơi bóng đá. He plays soccer. He plays soccer. Cậu sẽ giúp tớ làm bài tập về nhà chứ? Will you help me with my homework? Will you help me with my homework? Tớ đã vội đi để bắt chuyến tàu đầu tiên. I hurried in order to catch the first train. I hurried in order to catch the first train. Anh ấy được bố mẹ tin tưởng. He is trusted by his parents. He is trusted by his parents. Đây là con chó của tôi. This is my dog. This is my dog. Mình sẽ đi với bạn. I will come with you. I will come with you. Điểm mạnh của bạn là gì? What are your strong points? What are your strong points? Tớ đang tăng cân. I'm gaining weight. I'm gaining weight. Lúc đó anh ấy đang đứng. He was standing. He was standing.
Cây cầu này đã được xây 2 năm trước. This bridge was built 2 years ago. This bridge was built 2 years ago. Tôi có thể mặc thử nó lên không? May I try it on? May I try it on? Em muốn đi đâu? Where do you want to go? Where do you want to go? Tôi đến đây. I'm coming. I'm coming. Tôi đã thấy một con mèo chạy theo con chó. I saw a cat running after the dog. I saw a cat running after the dog. Anh ấy đã kết hôn với chị gái của tôi. He married my sister. He married my sister. Chiếc hộp chứa đầy những quyển sách. This box is full of books. This box is full of books. Cậu có thời gian không? Do you have some time? Do you have some time? Cô ấy từ chối lời đề nghị của tôi. She turned down my offer. She turned down my offer. Tôi không biết tiếng Pháp. I don't know French. I don't know French. Tôi muốn có người nói chuyện cùng. I want someone to talk to. I want someone to talk to. Tôi đến chỗ bố tôi 2 lần mỗi năm. I go to my father's place twice a year. I go to my father's place twice a year. Tôi có nhiều việc phải làm. I have many things to do. I have many things to do. Tôi chơi tennis. I play tennis. I play tennis. Bà ấy có một cô con gái là nghệ sĩ dương cầm. She has a daughter who is a pianist. She has a daughter who is a pianist. Cơn đau ấy thật khủng khiếp. The pain was terrible. The pain was terrible. Anh ấy thức dậy sớm. He wakes up early. He wakes up early. Tôi để nó trong ngăn kéo. I put it in the drawer. I put it in the drawer. Vấn đề này rất khó giải quyết. This problem is difficult to solve. This problem is difficult to solve. Nước đóng băng ở nhiệt độ 0 độ C. Water freezes at 0 degrees centigrade. Water freezes at 0 degrees centigrade. Ước mơ của tôi là trở thành một lính cứu hỏa. My dream is to be a firefighter. My dream is to be a firefighter. Chân phải của tôi bị thương trong một tai nạn. I got my right leg hurt in the accident. I got my right leg hurt in the accident. Bảo tàng mới rất đáng để tham quan. The new museum is worth visiting. The new museum is worth visiting. Siêu thị mở cửa vào lúc 10 giờ đúng. The supermarket opens at 10 o'clock. The supermarket opens at 10 o'clock. Anh có đi cùng em không? Are you coming with me? Are you coming with me? Tôi cần được sơ cứu. I need first aid. I need first aid. Đừng làm rơi cái cốc đấy. Don't drop that cup.
Don't drop that cup. Chúng tôi thường ăn trưa vào buổi trưa. We usually have lunch at noon. We usually have lunch at noon. Cô ấy trông rất đáng yêu. She looks very lovely. She looks very lovely. Anh có không? Do you have one? Do you have one? Đấy là chuyên môn của anh ấy. That's his specialty. That's his specialty. Cô ấy đá vào cửa. She kicked the door. She kicked the door. Tôi đang lên kế hoạch để học tối nay. I'm planning to study tonight. I'm planning to study tonight. Đừng quá tức giận. Don't be so angry. Don't be so angry. Tôi có thể giúp gì không? Can I help? Can I help? Cô ấy bắt anh ấy phải đợi trong thời gian dài. She kept him waiting for a long time. She kept him waiting for a long time. Tôi không thể làm gì khác. I can't do anything else. I can't do anything else. Cơn đau đầu của tôi đã biến mất. My headache has gone. My headache has gone. Tôi không thể kiểm tra thư của mình do máy chủ không hoạt động. I can't check my mail because the server is down. I can't check my mail because the server is down. Ý bạn là gì? What do you mean? What do you mean? Đây là quả bóng của bạn hay của cô ấy? Is this ball yours or hers? Is this ball yours or hers? Căn phòng này không có nhiều ánh nắng mặt trời nhỉ? This room doesn't get a lot of sun. This room doesn't get a lot of sun. Tôi chán đọc rồi. I am tired of reading. I am tired of reading. Hỏi anh ấy khi nào chuyến bay tiếp theo khởi hành. Ask him when the next plane leaves. Ask him when the next plane leaves. Con chó đã đào một cái hố. The dog was digging a hole. The dog was digging a hole. Anh ấy luôn ở bên tôi. He is always with me. He is always with me. Tôi yêu cô ấy từ cái nhìn đầu tiên. I fell in love with her at first sight. I fell in love with her at first sight. Anh ta đã phá vỡ kỷ lục. He has broken the record. He has broken the record. Chú tôi đã cho tôi một chiếc máy ảnh. My uncle gave me a camera. My uncle gave me a camera. Bạn đã bao giờ nhìn thấy một con chuột túi chưa? Have you ever seen a kangaroo? Have you ever seen a kangaroo? Sự khác biệt giữa A và B là gì? What is the difference between A and B? What is the difference between A and B? Cô ấy đã thức dậy lúc 7 giờ sáng. She got up at 7 in the morning. She got up at 7 in the morning. Bạn lại mắc phải sai lầm tương tự lần nữa.
You have made the very same mistake again. You have made the very same mistake again. Con chó đang bơi à? Is the dog swimming? Is the dog swimming? Dự án của chúng tôi đã thất bại. Our project failed. Our project failed. Họ là người Nhật phải không? Are they Japanese? Are they Japanese? Tôi hy vọng bạn sẽ có thật nhiều niềm vui. I hope you're having fun. I hope you're having fun.